Nếu một ngày nào đó chúng ta có cỗ máy thời gian quay ngược về trái đất cách đây khoảng 100 đến 200 triệu năm, có lẽ thứ đầu tiên khiến chúng ta sợ không phải là khủng long, mà là cảm giác mọi thứ đều quá to. Rừng cây cao khổng lồ, dương xỉ mọc dày đặc như mê cung, côn trùng bay vo ve nghe như là trực thăng mini, mặt đất rung lên theo từng bước chân của những sinh vật nặng hàng chục tấn. Đại dương thì đầy những sinh vật săn mồi to như tàu ngầm. Khi ấy hành tinh này giống hệt một bộ phim quái vật. Vì sao ngày xưa nhiều sinh vật khổng lồ thế nhỉ? Một con Argentinosaurus có thể dài hơn 30 mét, nặng ngang vài chục con voi cộng lại. Một con T-Rex sở hữu lực cắn mạnh đến mức nghiền nát xương như là bóp bánh quy. Dưới biển, Megalodon dài gần bằng một chiếc tàu cá nhỏ, đi săn cá voi như cá mập trắng săn hải cẩu ngày nay. Điều thú vị là những sinh vật đó không phải là lỗi của tự nhiên. Chúng không đột nhiên to lên vì phép màu nào đó. Tất cả đều là kết quả của hàng chục triệu năm tiến hóa trong một môi trường hoàn toàn khác trái đất hiện nay. Nói cách khác, hành tinh ngày xa xưa giống như một nơi khác, nơi luật chơi sinh tồn hoàn toàn không giống với bây giờ. Trái đất cổ đại xanh hơn, giàu thức ăn hơn rất nhiều. Muốn hiểu vì sao động vật ngày xưa khổng lồ, hãy bắt đầu từ môi trường sống. Ngày nay, chúng ta sống trên một hành tinh có băng ở hai cực, thời tiết biến động mạnh, khí hậu thay đổi thất thường. Nhưng hàng trăm triệu năm trước, nhiều giai đoạn trái đất nóng hơn hiện nay rất nhiều. Có thời kỳ gần như không tồn tại băng ở vùng cực. Mực nước biển cao hơn hiện tại hàng chục mét. Khí hậu nóng ẩm khiến thực vật phát triển khủng khiếp. Nhiều nhà khoa học cho rằng trái đất thời đó giống như một nhà kính sinh học khổng lồ. Cây cối mọc nhanh, mọc dày và phủ kín nhiều vùng rộng lớn. Các khu rừng cổ đại có thể kéo dài hàng nghìn cây số gần như là liên tục. Đây là yếu tố cực kỳ quan trọng, bởi muốn nuôi sinh vật khổng lồ thì cần phải có nguồn thức ăn khổng lồ. Một con khủng long ăn cỏ nặng vài chục tấn không thể sống bằng vài bụi cây nhỏ như là con nai, con bò hiện nay nó đang ăn. Nó cần hàng trăm kg thực vật mỗi ngày, và trái đất cổ đại khi ấy đã đủ tài nguyên để đáp ứng điều này. Cũng vì cây cối phát triển quá mạnh nên nhiều loài thực vật mọc rất cao. Để ăn được phần lá ở trên cao, động vật cũng phải tiến hóa cổ dài hơn và thân lớn hơn. Đó là lý do xuất hiện những loài cổ dài khổng lồ. Chúng giống những chiếc cần cẩu di động, đi đến đâu là quét sạch tầng lá trên cao tới đó. Và rồi khi động vật ăn cỏ càng lớn, động vật săn mồi cũng buộc phải lớn theo. Thế là cuộc chạy đua kích thước bắt đầu. Tiếp theo hãy nói đến môi trường. Oxy đã từng biến côn trùng trở thành những con quái vật. Nếu có thứ gì đó khiến người hiện đại sốc nhất khi quay về thời cổ đại, có lẽ không phải là khủng long mà là côn trùng. Bởi ngày nay một con chuồn chuồn đã đủ khiến nhiều người giật mình rồi, chuồn chuồn to. Nhưng mà thời cổ đại đã từng tồn tại những cái con như vậy với sải cánh khoảng 70 phân, tức là gần bằng một con chim săn mồi rồi. Ngoài ra còn có những con rết dài hơn 2 mét, bọ cạp biển to như xuồng hay nhiều loại côn trùng có kích thước khiến người hiện đại nhìn thấy chắc là bỏ chạy. Và lý do ở đây nằm ở oxy. Hiện nay không khí chứa khoảng 21% là oxy, nhưng khoảng hơn 300 triệu năm trước, nồng độ oxy có khi lên đến hơn 30%. Với sinh vật thì đây là một khác biệt quá khổng lồ. Côn trùng không có phổi như động vật có xương sống, chúng hô hấp bằng hệ thống ống khí nhỏ chạy khắp cơ thể. Khi oxy trong không khí cao hơn, khả năng vận chuyển oxy hiệu quả hơn rất nhiều. Điều này cho phép côn trùng phát triển cơ thể lớn hơn mà vẫn sống khỏe. Nói đơn giản thì ngày xưa trái đất giống như là một server đầy oxy, khiến nhiều sinh vật có thể phát triển đến kích thước mà ngày nay giống như là bất khả thi. Quay lại với động vật khổng lồ. Nhiều người nghĩ động vật khổng lồ chắc là phải nặng nề, chậm chạp và ngu ngốc. Nhưng khoa học hiện đại cho thấy điều ngược lại. Nhiều loài khủng long thật ra cực kỳ tối ưu về mặt sinh học. Ví dụ, xương của nhiều loài không đặc hoàn toàn mà có nhiều khoang rỗng giống như chim bây giờ. Điều này giúp giảm trọng lượng cơ thể đáng kể. Hệ hô hấp của chúng cũng hiệu quả hơn nhiều động vật hiện đại. Nói cách khác, chúng không đơn giản là những cục thịt to di động. Chúng giống như những cỗ máy sinh học được tối ưu qua hàng chục triệu năm tiến hóa. Một số loài săn mồi thậm chí chạy khá nhanh. Một số loài có khả năng phối hợp săn theo nhóm. Một số loài có trí thông minh cao hơn tưởng tượng rất nhiều. Điều này cũng rất quan trọng, bởi nếu cơ thể lớn mà không tối ưu, sinh vật đó sẽ nhanh chóng chết vì tiêu hao năng lượng quá lớn. Nhưng khủng long đã tồn tại hơn 160 triệu năm, nghĩa là chúng không hề thất bại. Ngược lại, chúng từng là sinh vật thống trị thành công nhất trong lịch sử của trái đất. Đó là ở trên bờ, còn dưới nước thì sao? Nếu đã trên cạn toàn quái vật thì xuống biển còn đáng sợ hơn nhiều. Biển cổ đại cực kỳ giàu thức ăn. Sinh vật phù du, cá nhỏ, mực, bò sát biển phát triển dày đặc tạo nên hệ sinh thái khổng lồ. Mới nơi nào nhiều thức ăn nơi đó sẽ xuất hiện kẻ săn mồi cũng rất khổng lồ. Có thời kỳ đại dương đầy những sinh vật, ví dụ như là Mosasaurus, Pliosaurus hay là Megalodon. Riêng Megalodon được ước tính dài đến gần 20 mét.
Bộ hàm của nó lớn tới mức người trưởng thành có thể đứng lọt vào bên trong. Ngày nay, cái con cá mập trắng mà xuất hiện gần bãi biển đã khiến cả khu vực hoảng loạn, mà cái con kia nó còn tồn tại, chắc nhiều tuyến du lịch sẽ đóng cửa vĩnh viễn luôn. Điều thú vị là môi trường nước giúp nâng đỡ trọng lượng cơ thể rất tốt, vì vậy sinh vật biển dễ đạt kích thước cực lớn hơn động vật trên cạn. Điều quan trọng là các sinh vật lại càng tiến hóa lớn bởi vì đây là lợi thế sống còn. Ngày nay chúng ta thường nghĩ linh hoạt là mạnh, nhưng trong rất nhiều giai đoạn cổ đại, to mới là sức mạnh tối thượng. Càng to càng khó bị săn, càng dễ thắng trong tranh giành lãnh thổ, càng dễ kiếm bạn tình và càng áp đảo đối thủ. Hình như bây giờ nó vẫn đúng ở một số điều. Đó là lý do tiến hóa từng liên tục đẩy nhiều loài theo hướng khổng lồ. Ví dụ dễ hiểu nhất là hươu hiện nay, con đực to hơn thường thắng trong giai đoạn giành bạn tình. Qua nhiều thế hệ, kích thước dần tăng lên. Thời cổ đại cũng vậy, nhưng quy mô còn điên rồ hơn nhiều. Một con khủng long nhỏ sống giữa thế giới toàn quái vật gần như không thể tồn tại được. Dần dần chỉ những loài đủ mạnh, đủ to mới sống sót được tốt ở trong thời điểm đó. Kết quả là cả hệ sinh thái bị phóng đại kích thước. Cây to hơn, động vật ăn cỏ lớn hơn, động vật săn mồi lớn hơn, thậm chí cả côn trùng cũng lớn hơn. Nhưng càng khổng lồ thì càng khó thích nghi. Sinh vật khổng lồ rất mạnh trong thời kỳ ổn định, nhưng khi môi trường thay đổi, chúng lại rất dễ bị tổn thương. Một con chuột có thể sống với lượng thức ăn nhỏ, nhưng một con khủng long nặng khoảng 50 tấn thì không. Nó phải ăn nhiều, nó phải sống ở chỗ rộng, nó cần khí hậu ổn định và nó phải cần oxy đủ cao. Chỉ cần hệ sinh thái gặp biến động mạnh, những sinh vật khổng lồ sẽ dính đòn đầu tiên. Và rồi, đúng là biến cố xảy ra thật. Thiên thạch đã thay đổi luật chơi của cả hành tinh. Khoảng 66 triệu năm trước, một thiên thạch khổng lồ rơi xuống khu vực là vịnh Mexico ngày nay. Vụ va chạm này mạnh đến mức gây ra cháy rừng toàn cầu, tạo sóng thần khổng lồ và đưa lượng bụi cực lớn lên bầu khí quyển. Bụi này che cả ánh sáng mặt trời. Nhiệt độ từ đó mới giảm, cây cối mới chết nhiều, chuỗi thức ăn sụp đổ. Những sinh vật khổng lồ bắt đầu chết dần chết mòn vì thiếu thức ăn. Trong khi đó, những loài nhỏ bé lại có lợi thế, bởi vì chúng ăn ít hơn, trốn dễ hơn, sinh sản nhanh hơn và thích nghi tốt hơn. Đó là khoảnh khắc cuộc chơi sinh tồn của trái đất đã thay đổi hoàn toàn, không còn là con nào to nhất sẽ thắng, mà trở thành con nào thích nghi tốt hơn sẽ sống. Động vật có vú, trong đó có con người, đã tận dụng cơ hội đó để thống trị trái đất, nhưng câu chuyện của con người thì lúc bấy giờ chưa xuất hiện. Trước khi khủng long tuyệt chủng, động vật có vú chủ yếu chỉ nhỏ như chuột. Chúng sống lén lút dưới bóng cây khổng lồ của khủng long, nhưng khi khủng long biến mất, cả hành tinh đã xuất hiện vô số khoảng trống sinh thái. Rừng trống, đại dương trống, chuỗi thức ăn trống, động vật có vú lập tức bùng nổ tiến hóa. Hàng triệu năm sau bắt đầu xuất hiện voi, tê giác, hổ, linh trưởng và cuối cùng mới là con người. Điều thú vị là động vật có vú hiếm khi đạt kích thước lên đến mức điên rồ nhiều như là khủng long. Lý do là cơ thể động vật có vú tiêu hao năng lượng rất lớn để giữ nhiệt. Chúng khó đạt kích thước siêu to khổng lồ như nhiều loài bò sát cổ đại. Ngày nay thì sao? Ngày nay trái đất không còn phù hợp với quái vật nữa. Nếu bây giờ xuất hiện một loài khổng lồ như khủng long, khả năng rất cao là nó khó tồn tại lâu, bởi thế giới hiện đại không còn phù hợp. Rừng chia cắt hết rồi, khí hậu thay đổi nhanh, con người mở rộng khắp nơi, nguồn thức ăn tự nhiên thì giảm mạnh. Một sinh vật càng lớn càng cần mở rộng lãnh thổ và lượng thức ăn khổng lồ. Nhưng đó lại là thứ thế giới hiện nay rất thiếu. Ngay cả voi, tê giác hay cá voi hiện nay cũng đang gặp nguy cơ lớn. Không phải vì chúng yếu, mà vì cơ thể khổng lồ khiến chúng khó thích nghi với tốc độ thay đổi chóng mặt của hành tinh chúng ta. Và cuối cùng, sinh vật mạnh nhất lại không phải là sinh vật to nhất. Đó chính là điều thú vị của tiến hóa. Sinh vật thống trị trái đất cuối cùng lại không phải là con chạy nhanh nhất, không phải là con to nhất, cao nhất, mạnh nhất, mà là cái con biết dùng trí thông minh. Con người đấy, con người không có móng vuốt như hổ, không có sức mạnh như voi, không có kích thước như khủng long. Nhưng mà con người biết hợp tác, biết chế tạo công cụ, biết thay đổi môi trường sống. Đó là lý do cuối cùng những quái vật khổng lồ biến mất, còn con người lại trở thành kẻ thống trị hành tinh. Nói cách khác, lịch sử tiến hóa của trái đất giống như một cuộc chơi kéo dài hàng trăm triệu năm. Ban đầu tự nhiên ưu tiên cái to, nhưng càng về sau hành tinh này lại ưu tiên thông minh tốt hơn và thích nghi giỏi hơn. Và đó là lý do thời đại của những con quái vật khổng lồ đã kết thúc. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.